tay thẳng, ngồi chân lên này. Just one toes down the floor. Ngăn vào, ngăn. 5 4 3 2 1. Rồi, lôi chân. 5 lên. 5 4 3 2 and 1. Now high heels này up chân, hai chân, tay nè. Try. Tiếp. Cố lên. Okay. Now you block near close. Khóa này. Thẳng tay. Try. Cố lên. 5 4 3 2 1. Chân. Tay ngậm. Shift vào. Toes. Hands on the floor. Hai tay xuống tới thảm. 5 4 3 2 and 1. Knee lên, shift vào, chân phải, tháo ra. Now block it. Here. Under your stomach. Okay. Tay phải này, chân trái, ngọc. Mở. Tay trái lên. Dậy. 5, tay trái lên. 4 3 2 1. Hai tay đi. Yes. Từ từ mà tay thẳng. Thấy không? Tay thẳng thì ra. 5. Tiếp. 4 3. Dậy. 2 1. Tháo ra, hai tay xuống. Shift vào, hai tay cho. Tháo ra, downward facing dog. Cho hai tay đúng không? Năm 4 3 2 1. Look up. Phải thẳng. Ok. Đi vào đây. Mở. Thế này. Giày đi. Cho mẹ tập. Không phải nghỉ. Không xoay được. Mẹ cầm giày đi.
Hiểu không? Xuống bên nhìn, xuống bên nhìn. First, more, half, 5, 4, 3, 2, 1, more. Here. Tay nè, nhìn nè. Strap. Use your strap. Go lên nha. Me. Remember that. Cố lên, cao. Chân lên. Để đi tiếp. 5. Sai đi, sai tay. Tí nữa mẹ hai tay. 4. Từ từ. 3, 2, 1. Nào tay thẳng đi. Thẳng, một tí. 1 rồi. Thẳng tay đi. Gần thế. Yes. Ok, nào thẳng tay đi. Thẳng một tí. Chân xa đi. Xa. Rồi. Chân cao lên. Thế này. Gần thôi. This, đi. Chân thẳng. Đây này. This part of your body. Look at me. Here. Cao lên này. Bụng cao lên. Yes. Nào, chân phải thẳng. Yes, now tay thẳng, nhìn thẳng, tay thẳng. Rồi, ok, Dương Nguyên. I said Dương Nguyên. Từ hí đâu gì mà đâu. Ăn pizza rồi mà khỏe đấy. Thẳng. Now you can go to downward facing dog. Biết rồi, tập đi. Chai hết lên. Rồi. 5. Đi lên. Tay thẳng. Đúng rồi. 4, 3, 2, 1. Rồi. Ok, đôi chân. Hít vào trái. Gập chân. Thở ra. Yes. Sao mày khóc thế? Không khóc. Yêu. 5. Tay thẳng. 4. Thẳng tay. 3, 2, 1. Use your left hand. Tay trái. Head touch to your feet. Hai tay đi. Đây là làm gì? Hiến hai tay đi. Hai tay cao. Đầu xuống. Mi, cóp dậy. Strap. 5, 4, 3. Xả thế. 2, 1. So. Gần đầu đi, gần đầu. Không phải cao, xa đúng rồi. Rồi. Ok. Rồi. Thở ra. Thở ra. Gần đau. Near head, your feet near head. Yes. Mi đi. Downward facing dog. Yes.
5 4 3 2 1. Nào chân thẳng nha. Hít vào, thở ra. Bụng cao lên, su kem. Cao lên, cao. Block, block. Higher. Yes, yeah. Ok. Tay thẳng. 5 4 3 2 1. Nào tay này. Come. Ok. Tay thẳng đi, nhìn thẳng thôi. 5. Thẳng tay, nhìn thẳng, nhìn thẳng. 4. Tay thẳng. 3. Cố lên. 2 1. Rồi. Thở ra. Nhìn thẳng, tay thẳng. 5 4 3 2 1. Rồi, vào. Thở ra. Downward facing dog. 5 4 3 2 1. Em bé. 5 4 3 2 1. Look up. Đúng. Hả? Chơi hết 30 phút mà nghỉ. Tập tiếp. Wait a minute. Wait a minute. Do it. Open your feet. Press your shoulder. Cao lên chị. Lên cao một tí. Ok. Hai tay. Xe vai. Hiểu. Dày. Take. If you understand, you must try. Understand? If you understand, you must try. Try with strap. Yeah. Om Narayan. One hand first. Mở đầu ôi. Yes, okay. The head touch to feet. Head touch to feet. Yes. 5 4 3
2, 1. Tay thẳng, nhìn thẳng đi. Nhìn thẳng mình. Nhìn thẳng. Hít thở. Thở ra. Rồi. Xem. Làm cái gì mà xem. Em ơi làm đi. Hai tay. Ok. Cho nhìn thẳng đi. Tay thẳng, chân xa đi. Úi dồi, méo lưng này. Tốt này. Lười mới làm. Thở ra. Ok. You don't see use one hand, one strap. Em làm lại cho mẹ chủ. Tiếp. Chị làm nè. Đảo xuống. Tay thẳng đi. Chân xa đi. Nhìn thẳng. Nhìn thẳng. Yes, ok. 1. Ok. Rồi. Ai đấy? Không biết à? Cổ đấy. Trái. Làm đi. Làm lại. One more time. Đây.